Ngày 17 tháng 5 năm 2022 thêm 1.785 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 17 tháng 5 của Bộ Y tế cho biết có 1.785 ca mắc mới COVID-19 tại 48 tỉnh, thành. Tăng hơn 200 ca so với hôm qua, trong ngày số khỏi gần gấp 3 lần số mắc. Ca tử vong tăng lên so với hôm qua là 4 trường hợp tính từ 16 giờ ngày 16 tháng 5 đến 16 giờ ngày 17 tháng 5. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 1.785 ca nhiễm mới đều ghi nhận trong nước, tăng 237 ca so với ngày trước đó. Tại 48 tỉnh, thành phố có 1.206 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 419, Vĩnh Phúc 119, Phú Thọ 111, Nghệ An 97, Hải Dương 71, Quảng Ninh 70, Yên Bái 70, Tuyên Quang 57, Bắc Ninh 51, Bắc Kạn 48, Lào Cai 46, Thái Bình 44, Thái Nguyên 41, Đà Nẵng 39, Thành phố Hồ Chí Minh 36, Hà Nam 29, Sơn La 27, Bình Dương 26, Nam Định 26, Hưng Yên 25, Quảng Bình 23, Hòa Bình 20. Hà Tĩnh 20, Bà Rịa Vũng Tàu 19, Ninh Bình 19, Hà Giang 19, Quảng Ngãi 18, Bắc Giang 17, Quảng Trị 17, Bình Phước 17, Đắk Nông 15, Cao Bằng 14, Lai Châu 13, Điện Biên 12. Thừa Thiên Huế 11, Tây Ninh 10, Thanh Hóa 10, Gia Lai 8, Lạng Sơn 8, Khánh Hòa 7, Phú Yên 7, Cà Mau 7, Bình Thuận 5, Bình Định 5, Bến Tre 5, Đồng Tháp 5, Long An 1, Hậu Giang 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh -47, Quảng Bình -21, Hải Phòng -19. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Phú Thọ +58, Vĩnh Phúc +56, Nghệ An +33. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 2.251 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.699.965 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.108 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.692.210 ca. Trong đó có 9.362.040 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.595.957, Thành phố Hồ Chí Minh 609.009, Nghệ An 483.670, Bắc Giang 386.462, Bình Dương 383.719. Tình hình điều trị COVID-19 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày: 5.094 ca. Tổng số ca được điều trị khỏi: 9.364.857 ca thở oxy qua mặt nạ, 172 ca thở oxy dòng cao SFNC, 19 ca thở máy không xâm lấn, 2 ca thở máy xâm lấn, 11 ca ECMO, 2 ca từ 17 giờ 30 ngày 16 tháng 5 đến 17 giờ 30 ngày 17 tháng 5. Ghi nhận 4 ca tử vong tại Bình Dương, 3 ca trong 2 ngày. Khánh Hòa 1, trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 2 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.071 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN.
Trong ngày 16 tháng 5 có 338.133 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 217.377.159 liều, trong đó, số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 197.312.030 liều, mũi 1 là 71.468.040 liều, mũi 2 là 68.690.974 liều. Mũi 3 là 1.506.133 liều, mũi bổ sung là 14.809.689 liều, mũi nhắc lại lần 1 là 40.807.362 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 29.832 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.412.044 liều. Mũi 1 là 8.922.636 liều, mũi 2 là 8.489.408 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 tháng 11 tuổi là 2.653.085 liều, mũi 1 là 2.652.133 liều, mũi 2 là 952 liều.